Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình của Review Xe và tôi là Hoàng Sơn. Ngày hôm nay chúng tôi làm xe trong cái điều kiện là sau mưa bão và thời tiết ở đây nó khá là nắng và nóng, chói mắt. Đây là xin phép mọi người là tôi sẽ dụng kính màu này để cùng chia sẻ với quý vị và các bạn về một chiếc xe bán tải hoàn toàn mới tại thị trường Việt Nam, đó chính là chiếc Mitsubishi Triton 2024. Đây là thế hệ thứ 6 tại Việt Nam, và ở thế hệ này thì Mitsubishi Triton có 3 phiên bản hoàn toàn là sử dụng hộp số tự động 6 cấp. Có thể là từ phiên bản GLX 655 triệu, một cầu số tự động. Rồi phiên bản cao cấp hơn là Premium là 782 triệu. Và đứng cạnh tôi đây là phiên bản cao nhất và cũng biết đến cái tên gọi là đặc trưng của nhà Triton, đó là Athlete. Vận động viên thiết kế theo ngôn ngữ gọi là quái thú, Beast Mode. Và đây là giao diện phía trước của chiếc xe bán tải Mitsubishi Triton Athlete. Nói một chút về cái phân khúc này thì Mitsubishi Triton được đánh giá có lẽ là một trong những ít ỏi những mẫu xe Nhật Bản có khả năng cạnh tranh được với ông vua phân khúc hiện nay, đó chính là chiếc xe thương hiệu Mỹ Ford Ranger. Ford Ranger được lắp ráp tại thị trường Việt Nam, còn Mitsubishi Triton được nhập khẩu từ Thái Lan với 3 phiên bản. Cũng phải nói thêm thì ở trên phiên bản của những phiên bản trên Mitsubishi Triton này không sử dụng hộp số sàn nữa. Trong khi đó thì Toyota Hilux vẫn có phiên bản 2 cầu số sàn, Ford Ranger vẫn có phiên bản 2 cầu số sàn. Và thậm chí giá của phiên bản base, phiên bản GLX trên Triton là còn thấp hơn cả phiên bản 1 cầu số tự động trên Nissan Navara, người ta gọi là phiên bản L. Thì giá bán của so sánh với phiên bản thấp nhất là 655 triệu trên Mitsubishi Triton GLX sẽ được để so sánh ở ngay trên màn hình đây, để mọi người có thể so sánh với các phiên bản của Ford Ranger, Nissan Navara hay là Toyota Hilux. Còn bây giờ câu chuyện của chúng ta sẽ quay về phiên bản cao nhất, phiên bản Athlete. Nói về chút về so sánh thì phiên bản này đã có giá khá cạnh tranh so với đối thủ là cao nhất của nhà Ford Ranger, đó chính là Ford Ranger Wildtrak. Về thị trường thì chúng ta sẽ thấy là thị trường của xe bán tải cơ bản là giữa hai thương hiệu đến từ Nhật Bản và Mỹ, đó là Ford Ranger. Còn Nhật Bản thì chúng ta có thể có Isuzu D-Max, Nissan Navara, Mitsubishi Triton và Toyota Hilux. Nhật rất đông, tuy nhiên là hiện tại thì ông trùm phân khúc đang là Ford Ranger. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thấy là cái ngôn ngữ thiết kế trên phiên bản Athlete sẽ khác nhiều với cái mặt ca lăng. Đây, 3 tầng như thế này, rất là cân đối và một cái nhìn nó bề thế rộng rãi hơn. Cái thông số kỹ thuật của Mitsubishi Triton Athlete được chúng tôi để phía trên màn hình. Và chiếc xe này có bán kính vòng quay tối thiểu cũng khá là ấn tượng, 6,2 m cho một chiếc xe có chiều dài tổng thể là hơn 5,3 m và trục cơ sở là hơn 3 m. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một chút này. Đây này, hệ thống ADAS, hệ thống hỗ trợ an toàn trong lái xe của Mitsubishi mang tên là Mitsubishi Moto Safety Sensing, được kết hợp giữa radar và camera sensing đây. Thì các cái chức năng trong hệ thống ADAS của phiên bản cao nhất có giá là 924 triệu đồng mà chúng ta đang trải nghiệm ngày hôm nay sẽ được chúng tôi để trên màn hình đây. Và các bạn có thể quan sát theo dõi. Nó có cảm biến trước này, cảm trước rất đầm hố. Mọi người có thể nhìn thấy này, cái sự thiết kế của mặt trước nó đồng điệu theo ngôn ngữ gọi là Mitsubishi, người ta vẫn gọi là Dynamic Shield. Đèn daylight dạng L, đèn LED này, pha cốt LED, xi nhan halogen, đèn gầm bi LED. Đây, cái cản trước trông rất là hầm hố. Nó đồng điệu từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên. Dòng chữ Mitsubishi. Hình như đây cái dòng chữ này là các bạn phải mua thêm nhé. Mitsubishi trang bị trên phiên bản mà chúng tôi trải nghiệm ngày hôm nay thì rất là nhiều cái phụ kiện gắn thêm. Thì lát nữa đến đâu chúng ta sẽ điểm đến đó. Rồi, chúng ta sẽ đi qua bên hông một chút để đứng góc này nhìn này. Cái điểm nhận diện đầu tiên là mọi người thể thấy là cái gương chiếu hậu của thế hệ này đã vuông vức, có vẻ như là to bản hơn so cái việc thuôn thuôn nhọn nhọn của cái thế hệ thứ 5 trên phiên bản Athlete mà trước đây chúng tôi đã có dịp trải nghiệm. Đây, nói chung một chút về la răng. La răng thì sẽ có sự sai khác phân biệt giữa các phiên bản. Cụ thể phiên bản thấp nhất thì sử dụng la răng 16 inch. Còn phiên bản cao nhất và phiên bản giữa, tức là Athlete và Premium, thì phiên bản dùng la răng 18 inch.
Thông số lốp sẽ là 265 60 R18. Và phanh đĩa, các anh mua xe này về chắc chắn là sẽ thay lốp, vì dân chơi off-road, dân chơi địa hình, hoặc thậm chí là đi cà phê nhưng mà cũng phải độ lên cho nó ngầu đẹp một chút. Đấy, treo trước độc lập. Và theo như các kỹ sư Mitsubishi họ đưa ra thì hệ thống treo ở trên Mitsubishi Triton đã được tinh chỉnh, và cái hành trình phuộc đâu đó là tăng thêm 20 mm. Tức là chúng ta sẽ có một chiếc xe địa hình, một chiếc xe bán tải, tuy nhiên sẽ êm ái một chút và thích ứng được với nhiều địa hình hơn. Còn như thế nào thì lát nữa chúng tôi sẽ có dịp trải nghiệm trên cả hai cung đường on-road và off-road trên chính phiên bản này, thì sẽ có một cái video gọi là chi tiết với quý vị và các bạn. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi ra phía sau này. Đó. Thì ở đây có gương hậu sơn đen đồng màu, tức có hai màu. Đây là màu K-Visual, màu đặc trưng nhất của Mitsubishi Triton tại Việt Nam. Và có lẽ cái màu này cũng rất nhiều hãng xe tại Việt Nam sử dụng làm K-Visual, ví dụ như là Ford Ranger này, Wildtrak cũng là màu này, Nissan Navara cũng màu này, và bây giờ là Mitsubishi Triton cũng màu này. Đấy, về lốp màu đen này. Đó, thì cái này cũng màu đen. Rồi ba ga mui cũng màu đen, cột B cũng màu đen. Ở đây là cái vè che mưa thì là gắn thêm. Thậm chí là cái gọi là hõm ốp mở cửa thì cũng là phụ kiện gắn thêm. Đây thì có chìa khóa tự động thông minh Smart Key và nút bấm mở cửa. Đây với chìa khóa đó. Đó. Đây. Phần bệ bước chân này. Tăng thêm cái sự tiện nghi nhưng cũng là hầm hố trên một chiếc xe bán tải. Và khoảng sáng gầm xe trên Mitsubishi Triton Athlete là 228 mm. Như vậy so với các đối thủ trong phân khúc thì đây không phải là một con số quá ấn tượng. Tuy nhiên với một chiếc xe bán tải đi các cung đường ở Việt Nam như thế này thì tôi nghĩ có đây là một con số cũng không quá là thấp, khá phù hợp. Rồi đi ra phía sau này. Đây các bạn có thể nhìn này. Cái ngôn ngữ gọi là thiết kế không gian phía sau G-Line ở trên thế hệ 6 này đã không còn. Tức là có thể cái việc ngồi ở hàng ghế thứ hai trên Triton sẽ gọi là không dễ chịu như phiên bản trước hay không, thì lát nữa chúng ta sẽ cùng vào bên trong không gian của Triton. Và có một điều bật mí nữa là trục cơ sở ở thế hệ này đã kéo dài hơn một chút so với trục cơ sở thế hệ trước. Hệ thống truyền động thì về động cơ, hệ thống truyền động thì tôi cũng đã để các thông số. Một chiếc xe ở phiên bản cao nhất thì là Biturbo, hộp số tự động 6 cấp, sức mạnh đâu đó khoảng hơn 204 mã lực và sức kéo là 470 Nm. Như vậy các thông số này ở trên Mitsubishi Triton Athlete so với phiên bản cao nhất của Ford Ranger Wildtrak thì các cái thông số đâu đó nó cũng ngang nhau. Ví dụ như là Ford Ranger Wildtrak là 210 mã thì Triton Athlete là 204 mã. Moment xoắn ở Wildtrak là 500 Nm thì trên Triton Athlete là 470, đều sử dụng động cơ gọi là tăng áp kép Biturbo, một bên là hộp số 10 cấp, một bên là hộp số 6 cấp. Giá bán thì đó, một bên là 979 triệu ở Ranger Wildtrak, còn Triton Athlete là 924 triệu. Thì chênh nhau đâu đó khoảng hơn 50 triệu thì cũng có sẽ sự khai khác. Nhưng mà có một điều mà tôi cũng là một người rất thích chạy tốc độ, thích đi những cung đường khó một chút thì vẫn ấn tượng với Triton. Vì đây là chiếc xe bán tải duy nhất tại Việt Nam có thể chạy chế độ 4H. Tại sao chúng tôi lại quan tâm đến cái việc là chạy dài? Nếu như những chiếc xe khác, ví dụ như là Ranger, Navara hay là Hilux chạy 4H nhưng các bạn chỉ chạy được với cung đường thẳng tắp. Thẳng tắp gần như là trên cao tốc đoạn dài dài chạy thẳng. Nếu mà không may để nhầm ở chế độ 4H thì hộp số nó vẫn hy vọng là nó còn nguyên vẹn. Nhưng mà các bạn đi ở các cái đường chỉ cần vào cua thôi, tức là các bánh xe quay không cùng tốc độ, không đồng tốc với nhau nữa thì đâu đó chỉ khoảng 100-200 km là bạn phải thay hộp số. Và lý do là vì có khóa vi sai trung tâm ở trên Triton, đó là một trang bị rất giá trị với những người mà chạy đường xấu, đường công trường, đi đường núi thì có khóa vi sai trung tâm thì các bạn có thể chạy chế độ 4H được. Cái lực truyền tốc độ sang hai cầu xe sẽ là khác nhau, tức là cái lực truyền từ động cơ sang hai cầu nó không cần phải giống nhau nữa mà chạy tùy thích, tức là bánh xe bên trong có thể quay thấp hơn
bánh xe bên ngoài khi chúng ta vào cua và không hề ảnh hưởng hộp số. Đó là một điều rất giá trị ở trên Triton mà các mẫu xe, các đối thủ cùng phân khúc không có. Đó cũng là điểm mạnh mà chúng ta biết rằng là ở các giải đua tại Việt Nam thì Triton cách đây khoảng từ 10 năm trở lại đây thì luôn luôn đạt các giải cao về đua xe off-road. Và cũng là một chiếc xe chạy khá hay, được rất nhiều các anh các chị chạy off-road trong các câu lạc bộ đua xe địa hình đánh giá cao về Triton. Và ở thế hệ này thì khi mà có dịp trải nghiệm trực tiếp ở trên cung đường off-road thì chúng tôi sẽ có những chia sẻ cụ thể hơn với quý vị và các bạn. Còn bây giờ chúng ta sẽ đi ra phía thùng sau này. Đó, cái phần này thì cũng là một cái phần mà tạo nên cái sự hầm hố. Hình như cái phần này là cũng đắt tiền đấy nhá. Nó cùng đồng màu đen và màu cam trên phiên bản cây visual cao nhất. Ở phía sau thì mọi người lại phía sau thì đèn này là gọi là đèn T-shape, thì đâu đó hình như chúng ta sẽ nhìn thấy ở trên chiếc xe Mitsubishi Xpander. Đó, khi mà chúng ta đạp phanh hay không thì nó hiện đèn chữ T đây. Buổi tối tôi bật đèn nên là đèn chữ T. Phía sau là vẫn sử dụng cả bóng halogen. Đây, Athlete với công nghệ Clean Diesel. Tức là cái công nghệ này để đáp ứng tiêu chuẩn khí thải Euro 5 tại thị trường Việt Nam khi mà nhập khẩu xe vào thị trường Việt Nam. Đó, ở phía sau đây thì có cam lùi trong hệ thống cam 360. Cam 360 thì phiên bản cao nhất có, phiên bản thấp nhất chắc chắn là không có rồi. Một cái điểm thay đổi so với thế hệ thứ 5 đó là cái phần giúp chúng ta bước lên các bệ bậc để lên thùng xe nó cũng tiện lợi hơn. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể nâng cấp cái phần này bằng cái việc thi đẩy đây. Đây là bộ phụ kiện lắp thêm, mọi người thì nhìn này. Xe nguyên bản thì chỉ có cái phần này thôi. Nhưng mà xe đã được nâng cấp thêm phụ kiện thì đây. Phần này thì có giá thì chúng tôi sẽ để trên màn hình để mọi người tham khảo về giá, các bảng giá phụ kiện mà lắp trên Mitsubishi Triton. Về cái việc linh hoạt lên xuống thùng xe ở Triton Athlete thế hệ thứ 6 này thì không được đánh giá cao như Ranger, khi mà Ranger họ thiết kế thêm cái phần này. Phần bệ bước chân ở phía này, bên cạnh các bệ bước chân này thì các bạn nếu mà đứng chẳng buộc ở bên này thì chúng ta sẽ phải đứng lên trên. Đó, đứng như thế này. Nhưng Ranger thì được đứng như thế này. Đó là một cái điểm mà cũng phải thẳng thắn thừa nhận và như vậy. Và bên này là gọi là ốp bình nhiên liệu. Đó, chúng ta thử mở cửa cái bình nhiên liệu xem nào. Đây, cái phần này là cũng là phụ kiện lắp thêm nhé. Phải mất tiền cho được đẹp như này. Đó, diesel. Chỉ dùng diesel Euro 5. Tức là sẽ không phải như một số hãng khác chúng ta phải dùng dung dịch phụ gia như gọi là AdBlue để trung hòa khí thải, tạo ra một cái khí thải đủ đáp ứng tiêu chuẩn khí thải Euro 5. Đây, ba ga mui chúng ta có thể lắp thêm giá để đồ, thậm chí là một số các em chơi đô nặng thì lắp thêm cả đèn gọi là rồi để đi off-road, hoặc lắp thêm lều để đi camping. Đó thì các bạn mua xe về thì tha hồ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào bên trong để thêm một chiếc Triton thế hệ mới đã có nhiều thay đổi ở ngoại thất, hệ thống hệ truyền động. Thì bây giờ nội thất còn đơn sơ như trước không? Mời mọi người vào bên trong. Rồi, đó, tiếng đóng cửa rất chắc chắn của Mitsubishi Triton Athlete. Thì mọi người, cái cảm quan đầu tiên của tôi này, đây là ghế. Cái màu này, cái màu mà phiên bản cũ người ta gọi là màu Hermes, thì cái màu nội thất này vẫn được áp dụng. Đây thì có thay đổi là da thuộc này, da thuộc gọi là, và cái thiết kế ghế rất là ôm lưng. Ở bên hàng ghế phụ của Athlete thì ghế chỉ chỉnh cơ thôi. Tuy nhiên ở trên vị trí tôi đang ngồi đây thì là chỉnh điện, gọi là 8 hướng. Vô lăng đây, vô lăng này, 1, 2, 3, 4, 4 hướng. Thế là tôi vẫn có câu nói đùa là vô lăng và ghế của Mitsubishi Triton Athlete gọi là chỉnh 4 phương 8 hướng. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ điểm đến cái điểm đặc sản đầu tiên này. Đặc sản là cái con chuột này, đặc sản của chiếc xe Nhật. Nếu mà trước đây chúng tôi có dịp trải nghiệm những chiếc xe 7-8 tỷ của Lexus vẫn có cái đặc sản con chuột này. Có lẽ đấy là những cái di sản mà người Nhật muốn giữ lại trên chiếc xe của mình. Và đến đời 2024 này Triton vẫn còn. Đó.
Rồi, cái phần thiết kế gọi là lẫy mở cửa này thì cũng tôi thấy nó vuông vức và bề thế như chính cái thiết kế đầu xe của Triton Athlete. Phần này là kết hợp giữa nhựa này, bọc da này, nhựa ốp giả mạ chrome này, gương chiếu hậu ở góc này nhìn thì to, rộng. Tất nhiên là sẽ không to như một số đối thủ khác cùng phân khúc, không quá bề thế. Tuy nhiên là quan sát được, rộng rãi. Cột A thì hơi có nhiều điểm mù một chút. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi thêm vào phía sau vô lăng này là cái màn hình 7 inch. Thì màn hình này nó kết hợp giữa analog, 2 màn đồng hồ tròn và một màn hình digital phía sau. Màn hình digital phía sau nó sẽ thể hiện các thông số về vị trí cần số này, mức nhiên liệu, ODO này, gài cầu, 1 cầu hay 2 cầu, 2 cầu nhanh, 2 cầu chậm, rồi khóa vi sai như nào đó. Vô lăng bọc da tuy nhiên không có lẫy chuyển số. Đó, lẫy chuyển số thì nếu như các anh đi đèo, đi đường núi nhiều mà có lẫy chuyển số thì nó cũng khá là tiện. Thì chúng ta đỡ phải dùng cần số này gạt về số D manual và gạt lên gạt xuống. Thì trên này nó sẽ tiện hơn. Ở đây thì có ADAS này, như lúc đầu chúng tôi đã nói, có cruise control, ra lệnh giọng nói, đèn tự động. Bên bản cao nhất là đèn AHB Auto High Beam, tức là tự động tăng giảm vùng sáng hoặc là gặp chướng ngại vật, gặp các phương tiện ngược chiều sẽ gọi là thông thường chúng ta gọi là cụp pha xuống ấy, để tránh lóa mắt, đỡ nguy hiểm cho cả hai phương tiện. Rồi, phần táp lô này thì là nhựa cứng thôi. Có rất nhiều hộc để đồ nhá. Người Nhật họ thiết kế xe cực kỳ thực dụng luôn. Ở trên này. Đấy, chỗ này bạn được để được nước này, rất nhiều thứ. Hộc này nữa này. Đó. Còn xung quanh các cái tapi cửa này. Đó, mọi người thì nhìn kết hợp giữa da nhựa, nhựa giả carbon và các cái đường khâu cùng màu với màu của thân xe, màu cây visual, màu cam. Đó. Túi khí thì chiếc xe này có 7 túi khí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Phía trên này thì là đó, xe gần 1 tỷ thì phải có chống chói tự động đây. Đó, không phải gạt gạt như phiên bản thấp. Đây là hộc để kính này. Này, có cả 2 đèn cho đèn trang, gọi là 2 gương trang điểm cho người lái và hành khách. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi tới cái màn hình này. Màn hình này là 9 inch. 9 inch tức là màn hình này nhỏ hơn so với đối thủ Ford Ranger Wildtrak. Ở đây thì có, tôi vẫn thích những cái phím này. Nếu như các bạn quan sát trên chiếc xe, những chiếc xe Nhật ấy, họ vẫn dùng những cái phím vật lý bên cạnh những gọi là cảm ứng. Bởi vì ví dụ như là tay mồ hôi này, hoặc là bạn đang đi trên cao tốc 120 km/h, xong quên không biết cứ phải chọt này, thì thay vì vặn tăng âm lượng lên điều hòa thì đây, cái phím này chúng ta đã nếu mà đã xem kênh review xe của chúng tôi thì đã được nhìn thấy trên chiếc X-Force, gọi dạng như phím máy bay đây. Ngoài ra thì có chế độ Max Cool, tức là làm phát siêu nhanh, giống như kiểu powerful trên cái điều hòa của bạn ở nhà ấy. Tuy nhiên thì không có chế độ lọc không khí. Đèn hazard thì đặt vào đây giống như một cái vách ngăn giữa hai cửa gió điều hòa. Đấy, mọi người có thể thấy là Mitsubishi họ ngôn ngữ thiết kế mới trên chiếc Triton này, họ từ cái gọi là cần gạt cửa gió điều hòa nó cũng bề thế, cũng ấn tượng hơn, đẹp hơn. Rồi bây giờ thì chúng ta thử kiểm tra cái màn hình này. Đây, cam 360, cam 360 đây. Đây nhá, nét như cam Trung Quốc. Đây có một cái cam giả lập ở trên đây. Hiện tại là cửa chúng ta mở. Đấy, mọi người thể thấy là cái không gian mà chúng tôi đang đặt chiếc xe này vào khá là tan hoang sau cơn bão số 3. Cây đổ rất nhiều. Tuy nhiên thì chúng tôi đã đặt xe trong một cái khu vực an toàn rồi, mọi người yên tâm. Chiếc xe này thì có Apple CarPlay và Android Auto không dây. Rồi, ở đây là gì? Phía dưới nhé, chúng ta sẽ đi theo cái tiến trình là yên ngựa như này. Nút Start Stop Engine, cổng Type-C này, cổng Type-A này, khóa vi sai cầu sau này, vẫn có tẩu sạc này. Anh nào thích hút thuốc thì vẫn dùng được. Cần số đây, cần số thì nó sẽ rất quen thuộc trên những chiếc xe Mitsubishi từ X-Force đến Xpander và bây giờ là Triton. Sạc không dây đặt ở chỗ này. Tuy nhiên là với quan điểm cá nhân tôi thì các bạn dùng sạc không dây khá là nóng máy. Tốt nhất là chúng ta tìm một cái jack
cắm vào nó nhanh hơn. Đấy, cái điểm này là cái chỗ này là cái chỗ mắc tiền này, đắt tiền so với những phiên bản còn lại. Hai phiên bản còn lại là không có cái phần này đâu mọi người nhé. Phần này là cái phần cực kỳ giá trị, hơn mấy trăm triệu đây. Có 7 chế độ lái, tôi có thể đến là bùn, cát, đá, sỏi, tuyết, đường trường và thông thường. Có 7 chế độ lái, có hỗ trợ đổ đèo này. Rồi như chúng tôi vừa nói với mọi người, đó là chiếc xe này thì có khóa vi sai trung tâm, nên là có các chế độ gài cầu, ví dụ như là một cầu, hai cầu nhanh, khóa vi sai trung tâm, và hai cầu chậm khóa vi sai trung tâm. Tức là có khóa vi sai trung tâm thì cái lực phân bổ sẽ là đều, đồng đều hai cầu 50-50. Phần này là phần đựng 2 chai nước. Tôi vẫn thích một chiếc phanh cơ hơn là một chiếc phanh tay điện tử. Tuy nhiên, ví dụ như chúng ta đi một chiếc xe bán tải rất hầm hố, rất đàn ông, rất là off-road mà dùng phanh tay điện tử thì có gì đấy nó không hợp lý lắm. Ví dụ như này, đang đẩy số D, đá một P kéo khít cái, rất là đàn ông, rất là manly. Tuy nhiên thì bạn mà đi phố ấy thì tầm nhét chiếc xe này, một chiếc xe dài 5m3 có bán kính vòng quay tối thiểu khoảng 6m2 vào những cung đường ở Hà Nội như là ngã tư Nguyễn Xiển, Có Duy Tiến, hay là đường gọi là đông đúc nhất như là đầu đại lộ Thăng Long thì cũng khá vất vả khi mà không có auto hold. Nhưng đó là câu chuyện của người chúng ta lựa chọn, chúng ta phải đánh đổi thôi. Một chiếc xe hầm hố, một chiếc xe trông rất đàn ông, rất manly thì tốt nhất là dùng phanh này cũng hợp lý. Ở giữa hàng ghế trước thì vẫn có một cái bệ tì tay và cái hộc để đồ khá là rộng. Tuy nhiên cũng không có chế độ làm mát như một chiếc xe, vài chiếc xe khác. Tuy nhiên cá nhân tôi đánh giá thì chiếc ghế này nó không công thái học, tức là ở cánh tay phải của chúng ta sẽ cao hơn so với chúng ta khi đặt tay trái. Như vậy khi mà đi đường trường, đi tầm khoảng 2-3 tiếng bắt đầu thấy mỏi rồi thì sẽ không hợp lý cho lắm và sẽ gây đến việc cột sống của bạn nó không được thẳng. Rồi, bây giờ thì tôi với người cao 1m7, nặng 70 cân, ở vị trí này chúng tôi sẽ ra phía sau để xem một chiếc xe ở thế hệ thứ 6 này có trục cơ sở đã dài hơn so với thế hệ thứ 5 thì mà lại không còn thiết kế G-Line nữa thì ngồi có thực sự thoải mái không. Mời mọi người ra phía sau. Đây, tôi đang ngồi ở hàng ghế thứ 2 của Mitsubishi Triton 2024. Và đúng như tôi nói rồi, phía trước đoán là thực sự là ngồi ở đây nó không thực sự quá thoải mái đâu. Lưng ghế nó bị dựng quá. Ở đây thì có nào, cửa gió cho hàng ghế sau. Ở phía sau này thì có 2 cổng sạc Type-C và USB. Như vậy trên chiếc xe này thì có 4 cổng sạc hai Type-C và 2 USB, 2 tẩu sạc. Ghế này là bọc da rồi, phía sau tài liệu. Rồi, nói chung là thiết kế khá là thực dụng. Rồi, nếu như chúng ta đi 2 người ngồi phía sau thì đây có bệ tì tay như xe sedan luôn, để nước ở đây. Còn ngồi với 5 người ngồi chỗ này thì cũng hợp lý, êm lắm, êm mọi người, êm. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi ra phía sau của thùng xe trước khi kết thúc chương trình này. Và để lên xe chạy trải nghiệm thì một chiếc xe bán tải thì quan trọng, một phần rất quan trọng đó là thùng xe. Vì mục đích của chúng ta là lưỡng dụng, vừa chở người vừa chở hàng. Mời mọi người. Đó, thì bây giờ ở vị trí này thì chúng ta sẽ lên nắp thùng. Có thể là lên từ phía này hoặc lên từ phía bánh xe đây, để gọi là chằng buộc thì tôi sẽ lên từ phía này. Thì ở thế hệ này thì đã được làm rộng hơn, trông bề thế hơn, và bước lên có lẽ là dễ dàng hơn. Đó. Và những cái phần ốp như thế này thì đã được nâng cấp và bạn phải bỏ tiền ra thêm. Rồi, bây giờ tôi mọi người lại gần. Đó. Họ tí đẩy nó nhẹ nhàng. Và theo công bố nhà sản xuất thì cái thùng xe này có thể chở được hàng lên tới 740 kg. Và khi mà chúng ta chở hàng, ví dụ như đợt này chúng ta đi lên các tỉnh Tây Bắc hoặc vùng Đông Bắc cứu trợ thì đây là những cái móc. Ngoài ra thì cái giá hàng đây bạn có thể đặt, bạn đo, và có thể là bằng gỗ hoặc bằng các vật liệu kim loại cũng được. Đặt lên 1 này, 2 thanh thì sẽ được thêm một cái giá 2 tầng.
Ngoài ra thì cũng có thể là chúng ta sẽ cần những cái vật dụng đặt ngăn như này. Thì chúng ta đã làm một cái tấm chắn cũng đo và đặt như thế này để trách cái đồ, ví dụ chúng ta để cần cái đồ trong này, chúng ta sẽ tạo lên một cái thùng chẳng hạn, không và ra chạm ra ngoài. Bên ngoài chúng ta đặt cái đồ khác và ra là rãnh này để thoát nước này. Cơ bản vậy thôi. Thì đó là những gì mà chương trình ngày hôm nay của tôi giới thiệu với quý vị và các bạn về chiếc bán tải Mitsubishi Triton Earth Lead có giá 924 triệu đồng. Những thay đổi, những gọi là phiên bản hoàn toàn mới về ngoại thất, nội thất, động cơ. Và bây giờ chúng tôi xin chào quý vị và các bạn để đến một chương trình tiếp theo, lái thử và trải nghiệm chiếc xe này trên hai cung đường on-road và off-road. Xin chào và hẹn gặp lại.